Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi chiến thắng đội Ninh Thiêm một cách hoàn mỹ, đội của Hoắc Vũ Hạo tiếp tục gặp phải đội của Tào Huyễn Nguyệt. Đây cũng là một trong ba đội sở hữu hồn tôn ba hồn hoàn. Ngay khi trọng tài vừa tuyên bố bắt đầu, Phương Đông và Hoắc Vũ Hạo đã lập tức phóng thích ra hồn hoàn của mình. Dù sao, cũng đã bị bại lộ việc mình sở hữu hai võ hồn. Chính vì vậy, lần này Tiêu Tiêu trực tiếp phóng thích ra Cửu Phượng Lang Nhi Tiêu. Ở phía đối diện, La Thiên Long và La Thiên Bá không vội, hai người lập tức núp sau thân hình to lớn của Tào Huỳnh Nguyệt. Tuy nhiên, bọn họ không biết rằng dưới sự dò xét của tinh thần tham chắc, hai người có trốn đằng trời cũng không thoát được. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo rõ ràng trông thấy tên hồn tôn ba hồn hoàn đang lấy đà để chuẩn bị nhảy lên. Có điều, cơ thể hắn khổng lồ như vậy mà cũng nhảy lên được sao? Thế nhưng nằm ngoài dự đoán của ba người, thân thể Tào Huyễn Nguyệt đã phóng lên cao đến hơn 10 mét. Sau đó, cả người hắn cuộn tròn lại, tạo thành một viên thịt lớn thật lớn đập về phía ba người Hoắc Vũ Hạo. Vương Đông thấy thế cũng lập tức lấy đà xông lên ngay, hắn không đón lấy đòn tấn công của Tào Huyễn Nguyệt đang ở trên không trung, trái lại nhằm vào huynh đệ La Thị. Chắc sao đã xuất hiện, hắn muốn dùng cương phá nhu, tốc độ của huynh đệ La Thiên Long đã bị Tiêu Tiêu áp chế, khó mà áp đảo hắn được. Hắn nắm chắc có thể một mình ngăn được hai người này, còn việc nghênh đón Tào Huyễn Nguyệt đang từ trên trời rơi xuống, hiển nhiên là có tam sinh trấn hồn đỉnh của Tiêu Tiêu lo liệu. Tuy nhiên, Hoắc Vũ Hạo và Tiêu Tiêu không ngờ rằng đỉnh chi đáng lại vô tác dụng với tên to con kia, công kích linh hồn cũng bị hắn hóa giải. Mà ở trên không trung, Vương Đông dưới sự hỗ trợ của tinh thần tham chắc cộng hưởng lập tức khóa chặt mục tiêu. Sau khi hắn phóng thích ra hồn kỹ thần quang của hồn hoàn ngàn năm, liền lập tức đánh bay hai huynh đệ La Thị ra khỏi sàn thi đấu. Lúc này, khả năng phán đoán, uy lực công kích của Vương Đông đã được các lão sư bên ngoài công nhận. Thời điểm Vương Đông chiến thắng thì Hoắc Vũ Hạo và Tiêu Tiêu cũng vừa nhận được một kích toàn lực của Tào Huyễn Nguyệt. Nhưng tinh thần tham chắc của Hoắc Vũ Hạo chỉ có phụ trợ thành viên biết được phương hướng của đối phương chứ không thể xác định được hồn kỹ của đối phương. Khi thân thể Tào Huyễn Nguyệt còn trên không trung thì hồn hoàn thứ hai của hắn đã sáng lên. Tiêu Tiêu mặc dù có vũ hồn song sinh nhưng khả năng cận chiến lại rất kém. Cô bé là hồn sư hệ khống chế nên có rất ít kinh nghiệm cận chiến, nên khi thân thể Tào Huyễn Nguyệt từ trên cao hạ xuống, cô bé vẫn còn đang ngẩn người. Rất may, Hoắc Vũ Hạo đã dùng tuyệt thế đường môn quỷ ảnh mê tung lao lên kéo thân thể Tiêu Tiêu ra. Thế nhưng ngay tức khắc, Tào Huyễn Nguyệt đã phóng thích ra hồn hoàn thứ ba, khiến cho cả hai khó mà tránh né được. Thân là đội trưởng, vì vậy Hoắc Vũ Hạo lập tức ném Tiêu Tiêu qua một bên, còn mình thì đón lấy một đòn kia của đối phương. Tuy nhiên, chênh lệch thực lực quá lớn khiến hắn lập tức mất đi khả năng chiến đấu. Theo Hoắc Vũ Hạo như vậy, Tiêu Tiêu và Vương Đông thực sự nổi giận. Để tranh thủ 15 giây cho Vương Đông, Tiêu Tiêu đã phóng thích ra cốt trọng khí, đỉnh trấn đãng. Đây là hồn kỹ phối hợp, cũng là một kích mạnh nhất ở hiện tại của cô bé. Do Tào Huyễn Nguyệt chủ quan nên lúc này hắn đã bị một kích của Tiêu Tiêu khóa chặt bản thể. Trong lúc gã còn đang hoang mang thì hồn lực của Tiêu Tiêu cũng dần cạn kiệt. Tuy vậy, Tiêu Tiêu lúc này gần như là liều mạng, sự quyết tâm của cô bé khiến tất cả mọi người thất kinh, chỉ là thi đấu có cần phải liều đến mức này không? Tiêu Tiêu, được rồi, dừng lại đi. Hoắc Vũ Hạo hét lên, cho dù cả nhóm phải thua nhưng hắn không muốn đồng đội của mình bị thương. Sau khi nghe tiếng hét của Hoắc Vũ Hạo, Tiêu Tiêu lại càng quyết tâm, mãi cho đến khi hồn lực cạn kiệt thì Vương Đông rốt cuộc cũng ngưng tụ xong. Quang Minh Nữ Thần Điệp xuất hiện, trong nháy mắt, không khí trong sân đấu như bị xé rách, hồn lực toàn sân dao động mạnh mẽ. Nhìn thấy ánh đao cực lớn kia, Tào Huyễn Nguyệt lập tức hoảng sợ, lão sư giám trận lúc này đã không còn do dự, thân thể lóe lên một cái đã tiến vào sân. Trong lúc kéo Tào Huyễn Nguyệt đi thì vị lão sư này lại khẽ giật mình vì bản thân lại chịu ảnh hưởng từ hồn kỹ của Tiêu Tiêu nên trong một lúc không thể di chuyển. Ở phút cuối cùng, rất may Huyền lão đã ra tay mới có thể cứu Tào Huyễn Nguyệt một mạng. Chính vì vậy, đội của Hoắc Vũ Hạo đã giành chiến thắng. Tuy nhiên, trong trận này, Huyền lão lại không đánh giá quá cao năng lực của Hoắc Vũ Hạo. Sau khi dìu hai đồng đội của mình ra khỏi sàn thi đấu, vừa đi hắn vừa nói: "Vương Đông, trận đấu buổi chiều chúng ta hãy từ bỏ đi." Vương Đông biết Hoắc Vũ Hạo lo lắng cho mình, nhưng chiến ý từ trước đến nay của hắn chưa bao giờ cao như lúc này. Sau trận đấu, Tiêu Tiêu đã hoàn toàn lâm vào hôn mê, bọn họ không thể để sự cố gắng của cô bé trở nên vô ích. Trên đường trở về ký túc xá, Hoắc Vũ Hạo bất ngờ thấy được một bóng dáng quen thuộc. Đây là người anh cùng cha khắc mẹ, cũng là kẻ thù cả đời hắn. Đến đây thì cũng hết tập 12 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.